naissons au rythme de la rotation de la Terre. Ni trop court, ni trop long, un cycle de 24 heures. Chaque instant amène le jour et laisse place à la nuit. Le biorhythme apporte le sommeil à tous les êtres vivants. Merveilleux rythme circadien replace l'horloge naturelle, annonçant l'aube, marquant le crépuscule avec ses joies épeints, construisant des souvenirs dans le sommeil quand la lumière s'éteint. Comme la drosophile repliant ses ailes dans le cycle génétique de la vie. Le rythme circadien est une horloge de réveil, marquant le temps du cycle éternel de l'existence. Accorde-moi un sommeil doux lorsque l'éveil s'efface, les yeux mi-clos et légèrement clignotés, les lèvres entr'ouvertes dans un sourire comme un lotus blanc, et un doux rêve d'un monde en paix. Oh, le rythme circadien ne fait pas de la joie une simple rythmique. La vie humaine se nourrit d'émotions et d'amour. Accorde-moi un sommeil profond bercé par le rythme du cœur, comme une berceuse maternelle à la tombée de la nuit. Le rythme circadien fait défiler le jour et la nuit, transformant le destin des hommes comme celui de la drosophile. Dans un monde en paix, un Nobel en offrande, où l'homme tout entier cherche un sommeil intérieur. Accorde-moi un sommeil paisible dans un rythme serein, sans pensée troublée, portée par les vagues de l'émotion. Un monde aux mille couleurs ouvre grand son cœur. Aimons-nous même dans nos rêves les plus profonds, car le rythme circadien est le témoin d'un amour éternel. Ta xin ra theo vòng quay của trái đất, không ngắn không dài, mỗi nhịp 24 khắc, mỗi khoảnh khắc cho ngày qua đêm đến. Nhịp sinh học mang giấc ngủ đến cho muôn loài. Kỳ dù thay nhịp sinh học thay đồng hồ báo thức, bao ngày đêm, đêm qua trong bao nỗi vui buồn, xây ký ức trong giấc ngủ. Khi ánh đèn chợt tắt như chú ruồi răng khát cánh, di chuyển nhịp hữu dĩ. Nhịp sinh học như chiếc đồng hồ báo thức, Gõ nhịp thời gian cho sự sống luân hồi. xin cho tôi giấc ngủ dịu dàng khi nhịp thức vừa tắt. Mắt khép hờ chớp vội, môi hé nở nụ cười như sen trắng, Mơ khẽ khàng một thế giới trong bình yên. nhịp sinh học xin hãy đừng mang niềm vui thành nhịp sống phân người luôn nuôi dần xúc cảm trong tình thương. Xin cho tôi một giấc ngủ sâu trong nhịp cảm xúc. Lời mẹ dù con khép ngắt mỗi đêm về. Nhịp sinh học mang ngày qua đêm đến, Mang danh giá Chúa rồi dẫm đổi phận người. thế giới thanh bình dài nó bên dâng hiến. Một đời người kiếm tìm một giấc ngủ nổi sinh. Xin cho tôi ngủ say trong nhịp điệu bình yên, Không suy tư an nhiên trong nhịp điệu cảm xúc. thế giới muôn màu cho con tim rộng mở. Hãy yêu người trong giấc ngủ đầy mong mơ. Nhịp sinh học là chứng nhân cho tình yêu vĩnh cửu. We are born to the rhythm of the earth's rotation, neither too short nor too long, a 24-hour cycle. Each moment brings the day and gives way to the night. The circadian rhythm brings sleep to all beings. The wondrous circadian rhythm, Replaces the natural clock, announcing the dawn marking dusk with joys and sorrows. building memories in sleep when the light fades away. Like the fruit fly, folding its wings in the genetic cycle of life. The circadian rhythm Is an alarm clock. marking time for the eternal cycle of existence. Give me a gentle sleep when wakefulness fades. With half-closed eyes, Softly clicking lips
lightly parted in a smile like a white lotus, and a sweet dream in the world sleep dead. Oh, circadian rhythm, do not turn joy into mere rhythm. Human life nourished by emotions and love. Give me a deep sleep, lulled in the rhythm of the heart, Like a mother's lullaby for closing children's eyes at nightfall. circadian rhythm Guides the day and the night, transforming the reputation of fruit fly to human fate. in a peaceful world, a Nobel Prize as an offering. A lifetime of searching for an indigenous sleep. Give me a restful sleep, In a tranquil rhythm, without thoughts at peace, in the rhythm of emotions. the colorful world for the open heart. Let me love people in the dreamy sleep. Circadian rhythm is the witness of eternal love. Please make sleep health a priority.